Loạt phim hiện đại chiếu tháng 2 trên màn ảnh Hoa ngữ. Liệu những bộ phim hiện đại này có thể làm nên chuyện trên màn ảnh không? Đã qua nửa đầu tháng 2, nhưng màn ảnh Hoa ngữ vẫn khá ảm đạm khi hàng loạt những bộ phim được kỳ vọng như Cây ô liu màu trắng, Tiên đài hữu thụ, Trưởng tâm đều đã thất bại. Thành ra, khán giả đặt khá nhiều kỳ vọng vào các dự án phim hiện đại chuẩn bị lên sóng nửa cuối tháng 2 như Khó dỗ dành, Duyệt, Quốc vương đang ngủ đông. Khó dỗ dành, Bạch Kính Đình, Trương Nhược Nam. Chuyển thể từ bộ truyện nổi tiếng, lại mời được những gương mặt tên tuổi của màn ảnh như Bạch Kính Đình, Trương Nhược Nam nên Khó dỗ dành đã khiến khán giả chú ý đến ngay lúc mới quay. Tính đến thời điểm hiện tại, Khó dỗ dành đã đạt 5,5 triệu lượt đặt xem trước và đồng thời cũng xác nhận sẽ lên sóng vào ngày 18 tháng 2. Tuy phán nguyên tác vẫn cảm thấy lấn cấn vì Bạch Kính Đình và Trương Nhược Nam đều không hợp với hình tượng nhân vật mà tác giả miêu tả, nhưng cũng hy vọng họ sẽ dùng diễn xuất để khiến bộ phim hiện đại này đạt thành công. Lữ Kính, Đàn Kiện Thứ, Lý Lan Địch. Lữ Kính có kịch bản khá mới mẻ khi kể về chiếc vòng tay có thể khiến nữ chính Tô Tranh Tranh, Lý Lan Địch thay đổi diện mạo và từ đó giúp cô tạo mối lương duyên với Đường Kỳ, Đàn Kiện Thứ. Chính vì sự mới mẻ này mà Lữ Kính được kỳ vọng sẽ là một làn gió mới trên màn ảnh Hoa ngữ tháng 2 này và khiến khán giả phải chú ý đến. Chỉ có điều, Lữ Kính cũng có nhược điểm khi Đàn Kiện Thứ không phải ngôi sao quá hợp với những bộ phim hiện đại tình cảm. Thất bại của Rất nhớ anh trước đó là một ví dụ điển hình. Duyệt, Quốc vương đang ngủ đông, Ngô Thư Hân, Lâm Nhất. Cũng khá lâu rồi Ngô Thư Hân mới quay trở về đóng phim hiện đại nên dân tình rất hóng Duyệt, Quốc vương đang ngủ đông. Tính ra thì nội dung của Duyệt, Quốc vương đang ngủ đông không có gì mới mẻ. Bộ phim hiện đại này như câu chuyện chữa lành nhẹ nhàng nhưng lại tạo động lực cho mọi người hãy cố gắng theo đuổi ước mơ của mình. Vai diễn của Ngô Thư Hân trong Duyệt, Quốc vương đang ngủ đông vẫn nằm trong vùng an toàn. Nhưng điểm nổi bật là cô cùng Lâm Nhất tạo được chemistry ổn nên bộ phim có khả năng sẽ gây bão màn ảnh. Bắc Thượng, Bạch Lộc, Âu Hào cũng là phim hiện đại nhưng câu chuyện của Bắc Thượng lại khác những dự án trong danh sách này. Nội dung của bộ phim xoay quanh những chàng trai cô gái và hành trình vươn tới ước mơ, đồng thời vượt qua khó khăn để đạt được thành công của họ. Ngoài kịch bản thú vị ra thì Bắc Thượng được coi như bộ phim thay đổi hình tượng của Bạch Lộc, cô có thể tiến lên phía trước, không thì còn phụ thuộc khá nhiều vào bộ phim này. Nhưng nhìn chung, chỉ cần Bắc Thượng đảm bảo được khoản kịch bản và diễn xuất thì không lo bộ phim hiện đại này sẽ thất bại. Liều Em, Trương Lăng Hách, Từ Nhược Hàm. Sau hàng loạt những thất bại khi đóng cổ trang, Trương Lăng Hách chuyển sang nhận phim hiện đại và anh đang thử sức mình với Yêu Em. Câu chuyện tình giữa bác sĩ, bệnh nhân đã từng được khai thác khá nhiều trên màn ảnh nhưng có thể mới mẻ hơn nữa, không thì còn phải phụ thuộc vào kịch bản. Bên cạnh đó, khán giả cũng lo ngại bởi diễn xuất của Trương Lăng Hách không tốt, anh rất khó kiềm chế được biểu cảm trên màn ảnh. Nếu không thể tạo ra được chemistry thì bộ phim của Trương Lăng Hách và Từ Nhược Hàm có lẽ sẽ thua trước các đối thủ.